Xin chào các bằng hữu yêu thích kiếm hiệp, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Nagi kiếm hiệp và huyền sử. Trong thế giới tiểu thuyết của Kim Dung, không chỉ có những anh hùng hào kiệt trượng nghĩa, mà còn có không ít những nhân vật với thủ đoạn tàn ác, mưu mô hiểm độc khiến người đọc không khỏi phẫn nộ, rùng mình. Nhưng cũng chính họ lại là những điểm nhấn đầy kịch tính, tạo nên những cuộc đối đầu gay cấn và bi kịch trong giang hồ. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau điểm qua top 10 nhân vật ác độc nhất trong tiểu thuyết của Kim Dung. Họ là ai, và tại sao lại được xếp vào danh sách này? Hãy cùng Nagi tôi khám phá ngay sau đây. Và tất nhiên, mọi sự so sánh đều là khập khiễng, vì vậy các bạn hãy bình luận những nhân vật mà các bạn cho là ác độc mà còn thiếu ở phía dưới video, để chúng ta cùng nhau thảo luận nhé. Tả Lãnh Thiền và hành trình bá vương thất bại. Tả Lãnh Thiền là nhân vật xuất hiện trong tác phẩm Tiếu Ngạo Giang Hồ của cố nhà văn Kim Dung. Y được tôn kính gọi là Tả Minh Chủ, ban đầu nắm quyền điều khiển liên minh ngũ nhạc kiếm phái gồm 5 đại môn phái danh tiếng ngự trên dãy núi ngũ nhạc hùng vĩ, bao gồm Đông nhạc Thái Sơn, Tây nhạc Hoa Sơn, Nam nhạc Hành Sơn, Bắc nhạc Hàng Sơn và Trung nhạc Tung Sơn. Ở cương vị này, ông ta mang trong lòng một khát vọng lớn lao, mơ ước thống nhất ngũ nhạc kiếm phái thành một thể duy nhất để đối chọi với hai siêu cường phái là Thiếu Lâm và Võ Đang. Thế nhưng, người có câu có tài mà không có đức thì cũng bằng không. Tả Lãnh Thiền đã chọn con đường mưu mô hiểm ác, dùng đủ mọi kế sách gian tà để nuốt trọn từng phái một. Kết quả, ông ta không những thất bại ê chề mà còn bị lệnh hồ sung. Tay kiếm trẻ tuổi, xử lý một cách gọn ghẽ. Ở thời kỳ diễn ra các biến động chính của Tiếu Ngạo Giang Hồ, Tả Lãnh Thiền là trưởng môn của phái Tung Sơn, đóng quân kiên cố trên đỉnh Thái Thất. Ông được xem là một thủ lĩnh quyền lực với tham vọng lấn át thiên hạ, nhưng mưu sâu kế hiểm của ông lại bị lộ tẩy quá sớm. Đặc biệt, đối thủ lớn nhất của ông, Nhạc Bất Quần, không chỉ khéo léo lợi dụng tình thế mà còn giành phần thắng đầy bất ngờ. Chuyện bắt đầu khi Tả Lãnh Thiền ngăn cản việc Lưu Chính Phong quy ẩn giang hồ. Thay vì để mọi chuyện yên ổn, ông ta cho người đàn áp, khống chế, rồi tàn sát cả nhà Lưu Chính Phong. Kết quả, không chỉ Lưu Chính Phong mà cả Khúc Dương cũng bị thương nặng mà qua đời. Hành Sơn phái, từ đó, cũng rơi vào cảnh suy tàn. Như một tay bá đạo nửa mùa, Tả Lãnh Thiền tiếp tục bày trò khuấy động phái Hoa Sơn. Ông ta hậu thuẫn phe kiếm tông của Hoa Sơn để lật đổ Nhạc Bất Quần, nhưng lại bị lệnh hồ sung và Đào Cốc Lục Tiên phá tan kế hoạch. Khi Nhạc Bất Quần kéo quân lên Tung Sơn chất vấn, Tả Lãnh Thiền lại không chịu thua. Ông ta điều động đám tay chân từ giới hắc đạo giang hồ nhằm tiêu diệt phái Hoa Sơn trong một trận. Nhưng đúng lúc nguy cấp, lệnh hồ sung xuất hiện, dùng chiêu độc Cô Cửu kiếm độc đáo, chỉ trong một chiêu đâm mù mắt 15 kẻ địch, khiến cho Tả Lãnh Thiền thất bại một lần nữa. Cũng không thiếu những chiêu trò điệp viên hai mang. Khi Lao Đức Nặc, đệ tử thứ hai của Nhạc Bất Quần, hóa ra lại là tay trong của Tả Lãnh Thiền cài vào Hoa Sơn. Tuy nhiên, cao nhân tất hữu cao nhân trị, Nhạc Bất Quần chẳng những không dễ dàng bị gài bẫy mà còn lập mưu khiến Tả Lãnh Thiền luyện được tịch tà kiếm pháp giả. Đại hội hợp nhất ngũ nhạc kiếm phái, nơi mà Tả Lãnh Thiền tưởng rằng sẽ oanh tạc thiên hạ, lại trở thành vở bi hài kịch. Dù ông ta hạ được Nhạc Linh San dễ dàng, nhưng cuối cùng bị chính Nhạc Bất Quần đánh bại. Cái kết chua chát nhất chính là khi Tả Lãnh Thiền bị kim châm đâm mù mắt, ngôi vị minh chủ ngũ nhạc phái đành trao về tay đối thủ không đội trời chung. Không nản lòng, Tả Lãnh Thiền còn cố phục thù bằng cách lôi kéo Lâm Bình Chi, một người vừa bị mù mắt, bày trò nhốt quần hùng trong hang núi tối để tận dụng bóng đêm giết tất cả. Tuy nhiên, không ngờ, âm mưu này lại tan tành khi nhân vật chính Nhạc Bất Quần không có mặt. Cuối cùng, Tả Lãnh Thiền bị lệnh hồ sung dùng chiêu độc Cô Cửu kiếm xử lý, khép lại giấc mộng bá quyền bằng một nỗi nhục lớn. Kết cục của Tả Lãnh Thiền là một bài học đắt giá cho những kẻ muốn đi lên bằng đường tắt, dù có tài trí, võ công cao cường nhưng thiếu nhân cách và đạo đức. Sớm muộn cũng thất bại. Nhạc Bất Quần, từ quân tử kiếm đến bộ mặt Ngụy Quân Tử. Có thể thấy Tả Lãnh Thiền âm mưu như vậy, mưu đồ bí mật suốt hơn 20 năm. Cuối cùng, lại bại vào tay Nhạc Bất Quần. Vậy Nhạc Bất Quần là ai? Đây là nhân vật xuất hiện trong tác phẩm Tiếu Ngạo Giang Hồ của cố nhà văn Kim Dung, với ngoại hiệu nghe oai phong lẫm liệt Quân Tử Kiếm, vốn là sư phụ của lệnh hồ sung và được thiên hạ võ lâm kính ngưỡng. Tuy nhiên, chẳng ai ngờ rằng vị quân tử này lại là một trong những ví dụ tiêu biểu nhất cho loại người, Ngụy Quân Tử. Nhạc Bất Quần không đơn thuần là một nhân vật phản diện bình thường, hắn là đại diện hoàn hảo cho kiểu người ngoài miệng thì nói nhân nghĩa, nhưng sau lưng lại âm thầm bày mưu tính kế để đạt được mục đích cá nhân. Dưới sự miêu tả tài tình của Kim Dung và qua nhiều phiên bản điện ảnh truyền thể, Nhạc Bất Quần trở thành một kẻ hai mặt đáng gờm, một kẻ mà từ bề ngoài đến hành vi đều khó ai nhận ra bộ mặt thật. Vậy làm sao phân biệt được quân tử thật và Ngụy Quân Tử? Chúng ta hãy cùng soi qua bức chân dung của hắn để tìm ra đáp án. Về ngoại hình, Nhạc Bất Quần được miêu tả là một thư sinh có 5 chòm râu dài, khuôn mặt sáng sủa, khí chất chính trực, hiên ngang.
khiến ai gặp cũng phải kính phục ngay lập tức. Dù đã hơn 60 tuổi nhưng nhờ luyện nội công thâm hậu, ông ta trông chỉ như mới 40. Với ngoại hiệu Quân Tử Kiếm, hắn tự hào không bao giờ đánh lén hay tấn công sau lưng ai, lời lẽ luôn mực thước, ôn hòa, không bao giờ tranh biện với người khác. Với khí chất ấy, không lạ gì khi Nhạc Bất Quần kết giao với nhiều hào sĩ giang hồ chính phái. Về tài năng, ông ta là trưởng môn của phái Hoa Sơn, sở hữu công phu Tử Hà thần công nổi tiếng, đồng thời sáng tạo ra bộ Hoa Sơn kiếm pháp dựa trên nội công căn cơ. Tư tưởng nho giáo thấm nhuần trong từng câu chữ của hắn, và hắn trở thành biểu tượng của chính phái, luôn ghét tà phái như cừu thù. Khi Kim Dung nhắc đến Nhạc Bất Quần ở những chương đầu, ông thường dùng từ tiên sinh đầy trân trọng. Trong các bộ phim truyền thể, hắn luôn được tạo hình rất đạo mạo, đường bệ, phong thái như một vị quân tử đúng chuẩn. Nhưng đời thì lắm bất ngờ, vỏ bọc hoàn hảo ấy không phải ai cũng giữ mãi được. Nhạc Bất Quần, qua từng bước một, dần dần để lộ bộ mặt thật của mình không ai khác hơn là một kẻ nham hiểm, độc ác và đầy mưu mô. Kim Dung đã cực kỳ khéo léo vén tấm màn che để phơi bày những mưu đồ đen tối và sự tàn nhẫn của hắn. Nhạc Bất Quần không giống như những kẻ tiểu nhân bình thường, hắn thuộc dạng Ngụy Quân Tử, loại người mà chính ông cha ta đã từng nhắc đến trong câu chân tiểu nhân dễ đối phó hơn Ngụy Quân Tử. Bộ mặt thật của hắn được phơi bày rõ ràng nhất tại Đại hội Ngũ Nhạc kiếm phái trên ngọn Tung Sơn. Khi đó, Nhạc Bất Quần đối đầu với Tả Lãnh Thiền, người cầm trong tay bản tịch tà kiếm pháp giả mạo. Không hề nương tay, hắn nhanh chóng đâm mù mắt Tả Lãnh Thiền bằng mũi kim mềm mại và chuẩn xác, giống như một cô gái đang cầm kim thêu. Kết quả, Nhạc Bất Quần lên ngôi minh chủ Ngũ Nhạc phái, đúng như mưu đồ hắn đã bày sẵn từ lâu. Lúc này, Lệnh Hồ Sung, vốn đã trở thành trưởng môn phái Hàng Sơn, thấy thái độ của sư phụ mình thay đổi hẳn. Ông ta không còn ghẻ lạnh như trước mà ngược lại, còn o bế, vỗ về đầy ẩn ý. Thế nhưng, Doanh Doanh với nhãn quan tinh tường và sự nhạy bén của một người từng trải đã nhận ra bản chất thực sự của Nhạc Bất Quần. Cô nàng thì thầm vào tay Lệnh Hồ Sung ba chữ đầy sắc bén, Ngụy Quân Tử. Chỉ đến lúc đó, Lệnh Hồ Sung mới ngộ ra sự thật về con người mà anh từng hết mực kính trọng. Cuối cùng, mọi chuyện về Nhạc Bất Quần đều kết thúc theo một kịch bản mà chúng ta ai cũng đoán trước. Kẻ gieo gió phải gặt bão, Quân Tử Kiếm Nhạc Bất Quần đã biến thành một kẻ mất hết nhân tính, thậm chí còn từ bỏ vợ con và học trò để chạy theo giấc mơ bá chủ võ lâm. Nhưng sự đời đâu dễ dàng như vậy, dù có luyện được tịch tà kiếm pháp lợi hại đến đâu, hắn vẫn không thể thắng nổi độc cô cửu kiếm mà Phong Thanh Dương đã truyền thụ cho Lệnh Hồ Sung. Để cứu tình lang của mình, Nhậm Doanh Doanh đã cho hắn uống viên Tam Thi Não Thần Đan, một loại độc dược ghê gớm nhằm kiểm soát hành vi. Và kết quả, Nhạc Bất Quần đã phải bỏ mạng dưới lưỡi kiếm của một ni cô Nghi Lâm thuộc phái Hàng Sơn. Mộ Dung Bác và Giấc Mộng Phục Quốc đánh đổi bằng huyết án. Xuất hiện trong tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ của cố nhà văn Kim Dung, Mộ Dung Bác là một cao thủ võ lâm Trung Nguyên, nhưng lại có nguồn gốc không phải là người Hán. Ông thuộc dòng dõi tộc người Tiên Ti, xuất thân từ hoàng tộc nước Đại Yên, một vương quốc bị nhà Bắc Ngụy tiêu diệt từ lâu. Tuy đất nước đã tan, nhưng giấc mộng phục quốc của dòng họ Mộ Dung thì chưa bao giờ tàn lụi. Con cháu họ vẫn truyền đời bảo nhau, trung hưng Đại Yên, không xong thì không ngừng. Mộ Dung Bác cũng vậy, mang trong mình ý chí lớn lao của tổ tiên, nằm gai nếm mật suốt bao năm trời, chỉ chờ cơ hội để khôi phục nước Yên. Đến mức ông đặt tên con mình là Mộ Dung Phục, với ước mong con sẽ trở thành người khôi phục cơ nghiệp tổ tông. Lên ngôi xưng vương, phục quốc thành công. Thế nhưng, phục quốc không phải chuyện dễ dàng, Mộ Dung Bác biết rất rõ điều đó. Để đạt được mục tiêu vĩ đại này, chỉ khi nào Đại Tống và Đại Liêu xung đột, chiến tranh xảy ra, ông ta mới có cơ hội làm ngư ông đắc lợi. Nắm bắt được cơ hội này, Mộ Dung Bác bắt đầu lên kế hoạch. Ông phao một tin đồn động trời rằng có một nhóm cao thủ khiết đan đang âm mưu tấn công chùa Thiếu Lâm để cướp các bảo điển kinh thư quý giá mang về Đại Liêu. Thực chất, nhóm cao thủ ấy chẳng ai khác hơn là đại gia đình nhà Tiêu Viễn Sơn, đang trên đường đi thăm nhạc phủ. Cái tin đồn này không chỉ làm kinh động giang hồ mà còn khiến cả võ lâm Trung Nguyên chấn động. Dưới sự chỉ huy của Huyền Từ, các cao thủ Trung Nguyên như ngồi trên đống lửa, quyết định lập mưu phục kích tại Nhạn Môn Quan, tiêu diệt nhóm kẻ thù tưởng tượng ấy. Kết quả là một thảm kịch đẫm máu xảy ra, và gia đình Tiêu Viễn Sơn bị đẩy vào chỗ chết oan uổng. Đây chính là khởi đầu cho cuộc đời đầy bi kịch của Tiêu Phong, con trai Tiêu Viễn Sơn sau này. Mộ Dung Bác thành công tạo ra sóng gió, nhưng lại chẳng ngờ rằng hậu quả lại nghiêm trọng đến thế. Tuy nhiên, sau khi gây ra vụ thảm sát tại Nhạn Môn Quan, Mộ Dung Bác đã làm gì? Phải, ông ta giả chết, thấy rõ rằng nếu còn sống, sớm muộn gì mình cũng sẽ bị các cao thủ Trung Nguyên truy sát. Bởi sau khi đọc được dòng tuyệt bút chăn chối của Tiêu Viễn Sơn, họ nhận ra rằng mình đã giết nhầm người. Mộ Dung Bác, trong vai trò kẻ chủ mưu, tất nhiên biết rằng việc giả chết là cách duy nhất để bảo toàn mạng sống và tạm thời chuồn khỏi sự trừng phạt. Tuy vậy,
Dù phải nghỉ dưỡng một thời gian, Mộ Dung Bác vẫn không từ bỏ tham vọng phục quốc. Ông biết rằng mình cần thêm thời gian để rèn luyện, củng cố lực lượng và chờ cơ hội lần sau. Chính vì thế, ông chọn ẩn thân trong chùa Thiếu Lâm, vừa tiếp cận những bí kíp võ công quý giá, vừa âm thầm mài kiếm cho kế hoạch ngày trở lại. Việc Mộ Dung Bác giả chết có thể nói là một nước cờ chiến lược khôn ngoan, giúp ông thoát khỏi nguy hiểm và nuôi dưỡng tham vọng lâu dài. Nhưng, cái giá mà ông để lại phía sau là vụ thảm sát Nhạn Môn Quan, nơi máu đã đổ, oan khuất đã chồng chất, và bi kịch từ đó cứ lan rộng không ngừng. Chính sự bất chấp thủ đoạn của Mộ Dung Bác đã dẫn đến hàng loạt bi kịch trong võ lâm Trung Nguyên. Dương Khang, giấc mộng giàu sang và cái kết độc đáo. Dương Khang, nhân vật đầy toan tính trong Anh hùng xạ điêu của cố nhà văn Kim Dung, vốn là một người thông minh, lanh lợi, võ công cũng thuộc hàng không tệ. Nhưng, cái hay của anh chàng này không nằm ở võ nghệ, mà ở thủ đoạn và sự độc ác đến lạnh lùng. Cả cuộc đời Dương Khang giống như một ván bài lớn, trong đó anh ta luôn muốn lật ngửa quân bài giàu sang. Nhưng chẳng ngờ lại tự mình dính đòn, độc. Dương Khang là con trai của Dương Thiết Tâm và Bao Tích Nhược, quê gốc ở Ngưu Gia Thôn. Cái tên Khang mà anh ta mang là do Khưu Sứ Cơ, một đạo sĩ danh tiếng của phái Toàn Chân đích thân đặt. Ý nghĩa của cái tên này gói ghém hy vọng anh và người anh em kết nghĩa Quách Tĩnh sẽ không bao giờ quên được nỗi nhục Tĩnh Khang của Đại Tống. Nhưng đời mà, đâu phải cứ đặt tên đẹp là con người sẽ sống ngay thẳng. Cuộc đời Dương Khang bẻ lái khi vương gia nước Kim, Hoàn Nhan Hồng Liệt, vì mê mẩn nhan sắc của mẹ anh mà giấy quân tấn công Ngưu Gia Thôn. Cha anh mất tích, còn mẹ thì đành phải nhận Hoàn Nhan Hồng Liệt làm chồng để bảo toàn mạng sống. Và thế là, Dương Khang trở thành Hoàn Nhan Khang, con nuôi của kẻ thù. Được Khưu Sứ Cơ truyền thụ võ nghệ, rồi đến một ngày, Dương Khang phát hiện mình thực ra là con của Dương Thiết Tâm. Anh lấy lại cái tên Dương Khang, nhưng lòng dạ thì vẫn chỉ nhắm đến những giấc mơ giàu sang phú quý. Thế là, thay vì về phe với đất mẹ Đại Tống, Dương Khang lại theo Hoàn Nhan Hồng Liệt, âm thầm chống lại quê hương, gây ra biết bao tội ác. Về phần học nghệ, Dương Khang không chỉ có một, mà tới hai sư phụ, Khưu Sứ Cơ và Mai Siêu Phong, cả hai đều là cao thủ lừng danh. Nhưng tham vọng của anh chàng này lại không dừng lại ở đó. Dương Khang còn nhăm nhe bái thêm Âu Dương Phong, một nhân vật quái kiệt của võ lâm, làm sư phụ. Tuy nhiên, Âu Dương Phong từ chối với lý do môn phái Bạch Đà chỉ nhận một đệ tử. Sự thật thì, Âu Dương Phong đã truyền võ công cho Âu Dương Khắc, cháu của ông. Và thế là, Dương Khang lập mưu, giết Âu Dương Khắc để tranh suất học trò. Nhưng tiếc rằng, dù giết được Âu Dương Khắc, Âu Dương Phong vẫn không truyền thụ võ công ngay lập tức, khiến Dương Khang phải thất vọng. Để trở thành đệ tử của Âu Dương Phong, Dương Khang đã sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn, nhưng cũng từ đây, anh ta bắt đầu phải trả giá cho những tội lỗi mình đã gây ra. Kết cục đến với Dương Khang trong một tình huống không thể độc hơn. Tại Miếu Thiết Thương, sau khi Hoàng Dung vạch trần tội ác giết hại 5 vị sư phụ của Quách Tĩnh, Dương Khang định giết người diệt khẩu để bịt đầu mối. Anh ta đánh một chưởng mạnh vào Hoàng Dung, nhưng chẳng ngờ rằng trên áo của cô đã dính sẵn độc của Âu Dương Phong. Thế là, từ kẻ ra đòn, Dương Khang trở thành kẻ trúng độc. Cay đắng hơn, Âu Dương Phong, người từng được Dương Khang tôn làm sư phụ, sau khi biết sự thật, cũng không thèm cứu anh ta. Ông để mặc Dương Khang gục ngã, chết vì trúng độc của chính mình. Đúng là một cái kết bi thảm và đầy châm biếm cho một cuộc đời mưu mô đầy toan tính. Tóm lại, Dương Khang có thể thông minh, có thể tài trí, nhưng anh ta lại quá mải mê chạy theo giàu sang phú quý mà đánh mất nhân cách của mình. Cái chết của anh chính là minh chứng cho câu nói, gieo gió ắt gặp bão, và Dương Khang đã tự mình gặt đúng những gì anh ta đã gieo trồng. Thành Côn, ông trùm mưu mô. Trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký của Kim Dung, Thành Côn không chỉ là một nhân vật phản diện thông thường. Hắn ta thực sự là đại diện hoàn hảo cho kiểu người miệng nam mô, bụng một bồ dao găm. Độc ác, mưu mô và đầy thủ đoạn, Thành Côn ôm trong mình thù hận với Minh Giáo chỉ vì một lý do lãng xẹt đến mức không ai ngờ, tình yêu. Ngày còn trẻ, Thành Côn từng có một mối tình đẹp như mơ với sư muội Thanh Mai Trúc Mã. Nhưng đời đâu phải lúc nào cũng như ý muốn, giáo chủ Minh Giáo đời thứ 33 Dương Đỉnh Thiên đã cướp mất nàng, khiến trái tim Thành Côn tan nát. Đời thật trớ trêu, sau khi cưới được người đẹp, Dương Đỉnh Thiên lại mê mẩn võ học, bỏ mặc vợ mòn mỏi trong cô đơn. Thế là nàng lại lén lút quay về với người tình cũ Thành Côn. Nhưng oái oăm thay, Dương Đỉnh Thiên bất ngờ phát hiện ra sự thật đắng cay này và tức đến mức tẩu hỏa nhập ma mà chết ngay tại chỗ. Quá hối hận, Dương phu nhân cũng không chịu nổi lương tâm cắn rứt, liền tự vẫn theo chồng. Và từ đây, mối thù với Minh Giáo bùng cháy trong lòng Thành Côn. Hắn thề phải tận diệt tổ chức này để báo thù, nhưng chỉ hận thôi là chưa đủ, Thành Côn còn có tham vọng làm lớn, trở thành bá chủ thiên hạ. Trong hành trình này, hắn không ngại dẫm đạp lên bất cứ ai, thậm chí cả những người từng coi mình như cha ruột.
Tạ Tốn, một trong tứ đại hộ pháp của Minh giáo, vốn là đệ tử trung thành của Thành Côn, coi thầy như cha. Nhưng đời lại không bao giờ đẹp như trong phim cổ tích. Thành Côn, với âm mưu phá hoại Minh giáo, đã không ngại lợi dụng lòng tin của Tạ Tốn để trả thù. Hắn giả vờ say rượu, cưỡng bức vợ Tạ Tốn rồi giết sạch cả gia đình, kể cả đứa con mới sinh tên Tạ Vô Kỵ. Kết quả là Tạ Tốn hóa điên, trở thành kẻ lang thang điên cuồng tìm cách giết thầy để trả thù, nhưng cứ lần nào gặp Thành Côn thì đều bị và tơi tả nhờ chiêu Hỗn Nguyên Phích lịch thủ lợi hại. Không bỏ cuộc, Tạ Tốn miệt mài rèn luyện, học võ khắp nơi, thậm chí cả môn Thất Thương Quyền loại võ công trước tiên tự hành mình để có sức tấn công kẻ khác. Anh ta còn gây ra một loạt vụ thảm sát các cao thủ võ lâm, sau đó khắc lên tường câu Thành Côn giết để dụ Thành Côn lộ diện, nhưng lại chẳng thành công. Trong khi đó, Thành Côn lại lén lút tu tâm dưỡng tính ở Thiếu Lâm Tự, bái kiến thần tăng Không Kiến, giả làm nhà sư đắc đạo với pháp danh Viên Chân. Nhưng đừng để cái danh hiệu tu hành lừa bạn, Thành Côn vẫn giữ vững phong độ, mưu mô thượng thừa. Hắn bày mưu để Không Kiến thần tăng ra hòa giải mối thù với Tạ Tốn, khiến vị thần tăng này bị hứng chọn 13 trường Thất Thương Quyền và tử nạn. Đúng là giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Chưa dừng lại ở đó, trong khi các cao thủ Minh giáo đang mải mê tranh giành chức giáo chủ, Thành Côn âm thầm đánh lén, làm họ mất hết công lực. Hắn còn tinh vi hơn khi giải thuốc nổ khắp xào huyệt Minh giáo. Chờ đại lục phái, Võ Đang, Nga Mi, Không Động, Hoa Sơn, Thiếu Lâm và Côn Lôn tiến vào rồi cho nổ tung tất cả. Tuy nhiên, cao nhân tất hữu cao nhân chỉ. Tại chân đỉnh Quang Minh, Trương Vô Kỵ đã vạch trần toàn bộ âm mưu của Thành Côn trước toàn bộ võ lâm, khiến hắn phải giả chết để thoát thân. Nhưng đến đây vẫn chưa phải kết thúc. Thành Côn còn bắt tay với Nhữ Dương Vương, cha của Triệu Mẫn, với âm mưu lật đổ triều đình và xây dựng giấc mộng bá vương của mình. Cái kết đến với Thành Côn trong một tình cảnh vừa đáng sợ vừa bi hài. Khi Trương Vô Kỵ đến giải cứu Tạ Tốn khỏi hầm tối ở Thiếu Lâm Tự, Thành Côn xuất hiện, định giết Tạ Tốn. Nhưng hắn chẳng ngờ rằng, Kim Mao Sư Vương Tạ Tốn đã quá căm hận, đánh mù đôi mắt của hắn. Dù vậy, cuối cùng Tạ Tốn vẫn tha mạng cho hắn, để hắn sống và cải tà quy chính theo Phật Pháp. Thành Côn không chỉ là một kẻ phản bội đơn thuần, hắn là bậc thầy của sự gian xảo và mưu mô. Hắn tưởng rằng mình có thể hô phong hoán vũ, điều khiển cả giang hồ theo ý mình, nhưng đến cuối cùng lại phải chịu thua vì chính những toan tính độc ác của mình. Đúng là kẻ đeo mặt nạ thì sớm muộn cũng phải lộ diện. Và với Thành Côn, sự đáng sợ không chỉ ở võ công, mà còn ở tâm địa hiểm ác đằng sau lớp vỏ bọc hoàn hảo ấy. Đinh Xuân Thu và phái Tinh Túc Quái Đản và những trò hề của lịch sử. Ai đã từng đọc Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung tiên sinh, hẳn không lạ gì với nhân vật Đinh Xuân Thu, một kẻ đã sáng lập ra môn phái quái gở có tên Tinh Túc. Cái tên nghe cũng mộng mơ, nhưng thực tế, những gì diễn ra dưới tay Đinh Xuân Thu và môn đồ của hắn lại đầy thủ đoạn, độc ác và không kém phần. Khôi hài, nhân vật Đinh Xuân Thu và cái phái Tinh Túc Quái Đản này chính là bức tranh khái quát nhất về những kẻ cuồng bạo lực, cường quyền và phi nhân tính. Công bằng mà nói, Đinh Xuân Thu không phải kẻ dốt nát, hắn thực sự có tài năng xuất chúng. Tuy nhiên, cũng bởi cái tính cách quê mùa thô kệch mà hắn chẳng thể hòa nhập nổi với cái văn minh, hào hoa của phái Tiêu Dao. Bị nền văn minh, đá văng, một cú trời giáng. Hắn đành cuốn gói ra Tây Vực, sáng lập phái Tinh Túc. Chính vì bị sỉ nhục mà hắn đâm ra thù hận tất cả, ôm lấy tư tưởng, bạo lực là giải pháp. Với hắn, ai mạnh hơn sẽ có quyền nắm thiên hạ, vũ lực sẽ giải quyết mọi thứ. Đinh Xuân Thu tưởng đâu đó là tư tưởng mới lạ, nhưng thực tế, hắn chỉ đang lặp lại bài ca, cổ lỗ sĩ, của bọn hôn quân cường quyền mà thôi. Phái Tinh Túc dưới sự chỉ đạo của Đinh Xuân Thu đã sản sinh ra những kẻ dốt nát, vô liêm sỉ, và đặc biệt là đam mê đấu đá nhau đến chết. Trong tiểu thuyết, Kim Dung viết, phái Tinh Túc võ công âm độc tàn ác, đã ra tay là không nể nang gì, địch nhân trúng đòn không chết cũng trọng thương, mà bị thương rồi cũng phải chịu bao nỗi giày vò, chết đi còn thảm khốc. Nội bộ thì sao? Sư huynh đệ tranh đoạt vị trí trong môn phái cũng chẳng khác gì địch thủ. Ai muốn lên cao thì phải đem tính mạng ra đánh đổi. Chưa hết, võ công của phái này có chiêu thức đặc biệt gọi là tán độc, tụ độc vào tay. Nhưng nếu không tống chất độc vào đối thủ kịp thời thì cũng phải xử lý một con vật như bò hay ngựa. Nếu không, độc sẽ chạy ngược lại vào chính kẻ liền chiêu. Đọc đến đây, ta mới thấy tư duy và cách hành xử của phái Tinh Túc thật là điên rồ hết cỡ, ngay cả cách hành xử trong nội bộ cũng chẳng khá hơn. Như Xích Trần Tử, chỉ vì để lộ cơ mật về thần mộc Vương Đỉnh mà bị Trích Tinh Tử trừng phạt một cách nhẫn tâm và đầy độc ác. Cứ thử nghĩ, đối xử với đồng môn còn như vậy, thì với kẻ thù ngoài kia sẽ tàn bạo đến mức nào. Thú vị nhất là cách đồ đệ của Đinh Xuân Thu quảng bá thương hiệu của sư phụ. Họ không ngại dán biểu ngữ, hô hào khẩu hiệu đầy tính, sáng tạo. Tinh Túc Lão Thiên, thần thông quảng đại, pháp lực vô biên.
uy chấn thiên hạ, khẩu hiệu vang khắp nơi, tụng niệm công đức của Đinh Xuân Thu không ngừng, đến mức người ta nghe hoài cũng phải bật cười. Nhưng, đáng sợ thật bởi âm thanh ấy cứ như vang vẳng đâu đây, ám ảnh đến khôn nguôi. Thế mà cái trò hề chưa dừng ở đó. Khi Đinh Xuân Thu bị Hư Trúc đánh bại tại chùa Thiếu Lâm, đám đồ đệ nịnh bợ kia trở mặt nhanh như chớp. Chúng không ngần ngại ca tụng Hư Trúc bằng chính những lời lẽ y hệt mà trước đây chúng đã dành cho Đinh Xuân Thu, không một chút xấu hổ. Đúng là bản lĩnh, mặt dày của phái Tinh Túc. Những gì xảy ra trong phái này có thể gói gọn qua câu nói hài hước của Bao Bất Đồng, muốn thành công ở phái này, chí ít phải luyện 3 thần công, một là nịnh bợ công, không luyện thì không sống nổi nửa ngày. Hai là khoác lác công, nếu không biết thổi phồng võ công và đức hạnh của môn phái, sẽ bị cả sư phụ lẫn đồng môn khinh rẻ. Ba là công phu mặt dày, không có cái này, khỏi hy vọng sống lâu. Thật vậy, Bảo Quyền từng viết nên lịch sử, nhưng cuối cùng cũng chỉ là trò hề mà thôi. Dưới tay một trưởng môn vô đức vô hạnh như Đinh Xuân Thu, phái Tinh Túc chỉ có thể sản sinh ra những kẻ đê hèn, vô liêm sỉ. Võ công dù cao siêu, vũ lực dù tàn bạo đến đâu cũng không thể che giấu những bất công và mâu thuẫn bên trong. Thiếu vắng lòng nhân ái, công bằng và sự chính trực, phái nào cũng sẽ bị hủy diệt. Công Tôn Chỉ, chủ nhân Tuyệt Tình Cốc và tấm vé một chiều xuống địa ngục. Nếu nhìn bề ngoài, Công Tôn Chỉ đúng chuẩn một người nho nhã, lịch thiệp. Nhưng ai mà ngờ được, ẩn sau vẻ ngoài, ngon lành cành đào, đó lại là một kẻ tiểu nhân trong số những tiểu nhân tệ hại nhất của Kim Dung. Trong Thần Điêu Đại Hiệp, Công Tôn Chỉ, cùng với người vợ khó ưa của mình Cầu Thiên Xích, là chủ của Tuyệt Tình Cốc nơi được mệnh danh là thiên đường giữa trần gian. Khung cảnh thì thơ mộng, hữu tình, nhưng con người thì lại không thể nào yên bình nổi. Ban đầu, Công Tôn chỉ trông có vẻ là người hiền hòa, dễ gần. Nhưng chẳng qua đó chỉ là cái vỏ bọc hoàn hảo để che giấu bản chất nham hiểm, độc ác bên trong. Còn vợ hắn, Cầu Thiên Xích thì xuất thân trong danh môn giang hồ. Là em gái của thiết trưởng bang chủ Cầu Thiên Nhẫn, và võ công của bà thậm chí còn cao hơn cả Công Tôn Chỉ. Bà cũng từng liều chết đánh đuổi kẻ địch, bảo vệ Tuyệt Tình Cốc khi bị tấn công, nên không thể coi thường. Vậy mà đời nào ai ngờ, chỉ vì Cầu Thiên Xích khi mang thai trở nên nóng tính, khó chịu, Công Tôn Chỉ đã tìm ngay một chỗ an ủi khác. Và thế là, hắn lén lút ngoại tình với Nhu Nhi, một cô gái ngoan ngoãn, dịu dàng mà theo lời Cầu Thiên Xích là mồm miệng ngọt xớt, lúc nào cũng tâng bốc Công Tôn Chỉ như anh hùng cái thế. Thật vậy, Công Tôn Chỉ chẳng yêu Nhu Nhi vì điều gì cao cả, mà chỉ vì nàng dịu dàng, dễ bảo khác hẳn với Cầu Thiên Xích. Nhưng trời đất chẳng dung tha cho những kẻ lén lút. Công Tôn Chỉ và Nhu Nhi bị bắt quả tang trong một lần hẹn hò khi Cầu Thiên Xích đang tính toán luyện công. Kết quả là cả hai bị ném vào bụi hoa tình thứ hoa có những chiếc gai độc chết người. Rồi Cầu Thiên Xích ném cho Công Tôn Chỉ đúng một viên thuốc giải, bảo hắn tự quyết định, chỉ có một người được sống. Và thế là, bộ mặt thật của Công Tôn Chỉ hiện ra hoàn toàn. Thay vì cứu người mình yêu, hắn đâm chết Nhu Nhi để giữ lại mạng mình. Thế mà hắn cứ tưởng mình là bậc đại anh hùng. Nhưng thực ra chỉ là một kẻ phàm tục, tham sống sợ chết. Tưởng đâu câu chuyện sẽ dừng lại ở đó, nhưng không. Công Tôn Chỉ chẳng dừng lại ở việc lừa tình nhân. Sau khi thoát chết, hắn nhẫn tâm hạ độc vợ mình, rồi cắt hết tay chân của bà và đẩy xuống vực sâu. Đến đây, ai cũng thấy sự tàn ác của Công Tôn Chỉ không có giới hạn. Nhưng phải thừa nhận, một phần lý do cũng do Cầu Thiên Xích đã quản chồng quá chặt và ỷ thế võ công, khiến hắn nuôi trong lòng sự thù hận. Những tưởng từ đó, Công Tôn Chỉ sẽ sống cuộc đời yên ổn trong Tuyệt Tình Cốc. Nhưng mọi chuyện đảo lộn khi hắn nhặt được tiểu long nữ trôi theo dòng nước. Lão ta vừa thấy nhan sắc thoát tục của Long cô nương đã ngay lập tức muốn dụ dỗ nàng cưới mình, định biến nàng thành Liễu cô nương để đoạn tuyệt với Dương Quá và ẩn cư cả đời tại Tuyệt Tình Cốc. Nghe có vẻ như kế hoạch này sẽ suôn sẻ, nhưng đâu ai ngờ Dương Quá xuất hiện, khiến cả kế hoạch của Công Tôn Chỉ tan tành mây khói. Và rồi, trong một màn lật kèo đầy bi kịch, con gái của Công Tôn Chỉ, Công Tôn Lục Ngạc, vì yêu Dương Quá mà chống lại cha mình, cố gắng đoạt lấy thuốc giải độc để cứu Dương Quá. Cuối cùng, cô tự vẫn dưới thanh đao của chính cha mình. Không muốn Công Tôn Chỉ tiếp tục uy hiếp mẹ và những người khác. Cảnh này quả thật khiến ai cũng phải xót xa. Cuộc đời Công Tôn Chỉ đến đây cũng dần đi vào hồi kết. Sau khi bị đánh trột một mắt, hắn vẫn không từ bỏ tính háo sắc, và cuối cùng, chết chẳng toàn thây. Thật đúng là một cái kết xứng đáng cho một kẻ suốt đời chỉ biết ích kỷ và tàn nhẫn. Khang Mẫn nhan sắc, mưu mô và một cái kết đắng. Khang Mẫn, một nhân vật trong Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung, có thể xem là đại diện tiêu biểu cho câu nói đẹp nhưng độc. Sinh ra trong một gia đình nghèo khó, cô nàng đã thể hiện bản chất ghen tuông từ nhỏ, khi còn bé đã lén dùng kéo cắt nát chiếc áo mới của cô bé hàng xóm chỉ vì ganh tị.
hành động nhỏ nhặt ấy như một tín hiệu báo trước cho một cuộc đời đầy mưu mô và tội lỗi về sau. Lớn lên, Khang Mẫn sở hữu dung mạo xinh đẹp, với vẻ ngoài é ấp, nhút nhát nhưng bên trong lại ẩn chứa một trái tim đầy mưu mô và lẳng lơ. Nàng từng có một đoạn tình duyên với Đoàn Chính Thuần, vị trấn Nam Vương đại lý, chứ danh, vì tài, quên tình cũ. Nhưng khi bị Chính Thuần bỏ rơi, Khang Mẫn quyết định chuyển hướng, tìm đến Mã Đại Nguyên phó bang chủ cái bang, và từ đó trở thành Mã Phu Nhân. Tuy nhiên, đời Mã Phu Nhân chẳng hề yên ả. Khang Mẫn, với tính đa tình đã ăn sâu vào máu, chẳng thể hài lòng với vị thế phu nhân của một phó bang chủ. Gặp Kiều Phong tại Bách Hoa Hội, nàng đã ngay lập tức siêu lòng trước chàng trai khí phách, oai hùng. Nhưng đáng tiếc thay, Kiều Phong lại chẳng mảy may đoái hoài đến Mã Phu Nhân xinh đẹp này. Bị tổn thương vì không được đón nhận, Khang Mẫn dần chuyển tình yêu thành thù hận và bắt đầu con đường đầy rẫy mưu mô của mình. Không chỉ phản bội chồng, Khang Mẫn còn dùng chính thân xác mình để mua lòng trung thành của các trưởng lão cái bang như Bạch Thế Kính, Toàn Quán Thanh để bày kế sát hại Mã Đại Nguyên. Đơn giản vì ông không chịu nghe lời nàng. Đến đây, ta thấy rõ Khang Mẫn không chỉ là một người phụ nữ đẹp mà còn là một bậc thầy trong việc thao túng người khác. Ngoài ra, với lòng thù hận Kiều Phong, Khang Mẫn đã giăng bẫy khiến chàng tin rằng Đoàn Chính Thuần, người tình cũ của nàng, là kẻ giết cha mẹ và sư phụ của mình. Điều này khiến Kiều Phong vô tình ra tay giết chết A Chu, người con gái mà chàng yêu thương nhất. Đến khi Đoàn Chính Thuần đến tìm Khang Mẫn để hỏi rõ lý do tại sao lại lừa Kiều Phong, nàng không những không giải thích mà còn lợi dụng cơ hội này để trả thù Chính Thuần vì dám phụ tình nàng. Nàng cho Chính Thuần uống thuốc làm suy yếu rồi tra tấn ông, một màn trả thù đầy cay nghiệt và toan tính. Khang Mẫn trong truyện được miêu tả với dung mạo thanh tú, xinh đẹp, e lệ nhút nhát, hết sức đáng yêu, nhưng những hành động của nàng lại hoàn toàn trái ngược. Bên ngoài là vẻ đẹp quyến rũ, nhưng bên trong là đầu óc mưu mô và trái tim chứa đầy toan tính, đầy dục vọng. Cái kết cho cuộc đời đầy mưu mô của Khang Mẫn không khác gì một tấn bi kịch tự viết nên. Sau khi đã gây nên bao tội lỗi, Khang Mẫn cuối cùng bị A Tử tra tấn để trả thù cho A Châu, chị gái của cô. Trong lúc hấp hối, Khang Mẫn nhìn vào gương và thấy một bộ mặt bê bết máu và bụi, hốt hoảng, thảng thốt, đầy độc ác, oán hận, đau đớn, tức giận. Những cảm xúc tệ hại nhất cùng hiện lên, chẳng còn chút nào của vẻ đẹp mà nàng từng tự hào. Trước khi tắt thở, nàng nhận ra rằng cả cuộc đời mình luôn tự phụ vì nhan sắc cuối cùng chỉ còn lại một khuôn mặt xấu xí, ghê rợn. Và thế là, một đời Khang Mẫn với tất cả nhan sắc, tham vọng và toan tính kết thúc trong đau đớn và bi kịch. Diệt tuyệt sư Thái, tâm mang chính nghĩa, nhưng chết cứng trong lòng thù hận. Diệt tuyệt sư Thái, một trong những nhân vật vừa đáng sợ vừa đáng thương của Kim Dung trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, là bậc trưởng môn đời thứ 3 của phái Nga Mi. Với võ công thuộc hàng thượng thừa, Diệt tuyệt sư Thái không chỉ được biết đến nhờ tài nghệ mà còn bởi sự cố chấp và định kiến sắt đá đến mức khiến người ta không khỏi rùng mình. Bà đã suốt đời ôm trong lòng hai tâm nguyện, một là đánh đuổi Thát Đát giành lại Giang Sơn, hai là đưa phái Nga Mi lên ngôi đệ nhất võ lâm. Nhưng nếu ai mong chờ sự nhân từ, hiền hòa của một môn đồ cửa Phật thì chắc chắn sẽ thất vọng thảm hại. Với Diệt tuyệt sư Thái, chính nghĩa phải đi kèm với bạo lực, và bất cứ ai không vừa mắt với bà đều có thể trở thành kẻ thù. Trước khi xuất gia, Diệt tuyệt sư Thái đã từng có một đoạn tình yêu với đại sư huynh cô Hồng Tử. Chuyện tình của hai người có lẽ sẽ êm đềm nếu không vì một chiếc kiếm oan nghiệt mang tên Ỷ Thiên. Vì muốn tranh cao thấp với quang minh tả sứ Dương Tiêu của Minh giáo, cô Hồng Tử mang cả Ỷ Thiên kiếm ra thách đấu. Nhưng đời không như là mơ, cô Hồng Tử thua trận, còn bảo kiếm thì bị Dương Tiêu giữ lại. Căm tức vì thua trận, cô Hồng Tử phát bệnh mà chết. Thế là từ đó, Diệt tuyệt sư Thái đổ hết oán hận lên đầu Dương Tiêu và Minh giáo, thề không đội trời chung với giáo phái này. Hận thù này, không may thay, đã trở thành tôn chỉ hoạt động của cả phái Nga Mi. Diệt tuyệt sư Thái có một đệ tử yêu quý là Kỷ Hiểu Phù, người đã đính ước với Ân Lê Đình, đệ tử của Trương Tam Phong. Tưởng đâu cô gái này sẽ theo con đường chính nghĩa, nhưng đời thật chéo ngoe khi Kỷ Hiểu Phù lại lỡ dại, thất thân với Dương Tiêu, kẻ thù không đội trời chung của sư phụ. Cảm thấy xấu hổ và sợ hãi trước Diệt tuyệt sư Thái, Kỷ Hiểu Phù không dám trở về, mà lẩn trốn giang hồ cùng con gái Dương Bất Hối. Nhưng đến khi bị sư phụ phát hiện, Hiểu Phù bị ép phải giết Dương Tiêu để chuộc lỗi. Và khi không thể vâng mệnh, Diệt tuyệt sư Thái đã lạnh lùng giết chết cô học trò yêu quý ngay trước mắt mọi người, chỉ vì nghĩ rằng nàng đã làm nhục sư môn. Chắc hẳn, Kỷ Hiểu Phù không ngờ cái kết cho câu chuyện tình bi thảm của mình lại đau đớn đến thế. Một đệ tử khác mà Diệt tuyệt sư Thái rất kỳ vọng là Chu Chỉ Nhược. Trước khi bị giam cầm trong Vạn An Tự, Diệt tuyệt đã chuyển chức trưởng môn cho cô gái trẻ này và không quên gửi gắm một lời thề độc: không được lấy Trương Vô Kỵ làm chồng, chiếm đoạt Đồ Long Đao và Ỷ Thiên kiếm để tận diệt Minh giáo và đánh đuổi quân Mông Cổ.
Đúng là một lời thề, độc, cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Chính lời thề này đã đẩy Chu Chỉ Nhược vào bi kịch, khiến nàng dù đạt được đỉnh cao quyền lực nhưng mãi sống trong lo âu, dằn vặt vì phải thi hành những di chúc đầy ác nghiệt của sư phụ. Dù không phải nhân vật chính, nhưng Diệt Tuyệt Sư Thái đã góp phần lớn vào việc đẩy tình tiết truyện lên cao trào. Bà là người giết Kỳ Hiểu Phù, gây thêm thù oán với Dương Tiêu, từ đó kéo theo hàng loạt hệ quả, như việc Trương Vô Kỵ phải đưa Dương Bất Hối đi tìm cha, rồi tình cờ học được Cửu Dương thần công. Cũng chính Diệt Tuyệt Sư Thái là người liên kết lục đại môn phái để vây đánh Quang Minh Đỉnh, ra tay tàn sát Minh giáo một cách tàn độc. Điều này khiến Trương Vô Kỵ phải ra tay can thiệp và trở thành người đứng đầu võ lâm sau khi đại náo Quang Minh Đỉnh. Tuy nhiên, không chỉ góp phần thổi lửa trong các trận chiến, Diệt Tuyệt Sư Thái còn là người ép Chu Chỉ Nhược chiếm đoạt Đồ Long Đao, ám hại Trương Vô Kỵ, mở ra hàng loạt biến cố liên quan đến các nhân vật chính như Tạ Tốn, Triệu Mẫn và cả Tiểu Chiêu. Có thể nói, không có Diệt Tuyệt Sư Thái, có lẽ diễn biến chuyện sẽ không được kịch tính đến thế. Diệt Tuyệt Sư Thái là một người đại diện tiêu biểu cho sự cố chấp. Ngay cả khi sắp chết, bà vẫn nhất quyết không cho Trương Vô Kỵ đụng đến người mình, dù chàng chỉ định vận công giúp bà thoát khỏi một tình huống nguy hiểm. Điều này cho thấy sự kiên định đến mức ngoan cố của bà già gàn giờ này. Trong mắt bà, chỉ cần là người của Minh giáo, thì đều là tà ma ngoại đạo, bất chấp đúng sai hay đạo lý. Diệt Tuyệt Sư Thái có thể là một nhân vật mang danh chính nghĩa, nhưng lòng thù hận đã biến bà thành một con người cực đoan. Cuộc đời bà là một minh chứng cho sự thất bại của bạo lực khi không được điều khiển bởi lý trí và lòng nhân ái. Những gì Diệt Tuyệt Sư Thái để lại không chỉ là một phái Nga Mi đầy oán thù, mà còn là một thế hệ đệ tử chịu khổ vì di sản độc hại của bà. Với Diệt Tuyệt Sư Thái, cái tên đã nói lên tất cả, diệt tuyệt, tiêu diệt tất cả, kể cả nhân tính và lòng khoan dung. A Tử, cô công chúa ngang ngược và bi kịch tình yêu si đến tột cùng. Nếu phải nói chính xác, A Tử đúng thật là một cô công chúa, chính hiệu. Cha đẻ của nàng là Đoàn Chính Thuần, Trấn Nam Vương đại lý. Ông sau này còn được phong làm hoàng thái đệ rồi trở thành hoàng đế. Nhưng chớ trêu thay, A Tử lại không phải kết quả của một cuộc tình chính thức. Nàng là con của mối tình vụng trộm giữa Đoàn Chính Thuần và Nguyễn Tinh Trúc, một cuộc tình đầy bi kịch và chẳng hề dễ chịu. Sinh ra với dòng máu hoàng tộc, nhưng A Tử và A Châu lại phải chịu cảnh côi cút. Trong khi A Châu, người chị hiền lành, xinh đẹp, may mắn hơn chút đỉnh khi được nhà Mộ Dung coi như con cháu trong gia đình, thì A Tử lại chẳng được đãi ngộ như thế. Số phận đưa đẩy nàng đến với tinh tú lão quái Đinh Xuân, thua tay ác quái khét tiếng trong võ lâm. Cứ thử nghĩ mà xét, sống trong một môi trường mà ăn không nói có, khen sư phụ không mỏi miệng là điều bắt buộc, thì chẳng có gì lạ khi A Tử trở thành cô gái ma mãnh, độc ác và gian manh đến mức khó lường. Cùng là con của Đoàn Chính Thuần, nhưng số phận của A Châu và A Tử lại khác nhau một trời một vực. A Châu dù là A Hoàn nhưng vẫn được nhà Mộ Dung đối xử tử tế, sống an nhàn, có chút địa vị trong xã hội, và quan trọng hơn cả là luôn giữ được tấm lòng thiện lương. Còn A Tử thì sao? Nàng lớn lên trong cái địa ngục tinh tú phái, phải ma mãnh, giảo hoạt để sống sót, và hẳn nhiên những tính cách ấy thấm vào nàng từ nhỏ. Không gian xảo, có lẽ nàng đã chết từ lâu trên hòn đảo ấy rồi. Chính cái môi trường ấy đã nhào nặn nên một A Tử gian ác đến mức không ngần ngại đâm chết 6 con cá chỉ vì thích. Khi gặp lại cha đẻ của mình, Đoàn Chính Thuần, nàng không chút cảm xúc, thậm chí còn định ám sát ông chỉ vì ông lỡ mắng nàng vài câu. Sự tàn ác của A Tử đã lên tới đỉnh điểm khi nàng hành hạ Khang Mẫn, vợ của Mã Phó Bang chủ cái bang, bằng cách rạch chi chít dao lên người rồi bôi mật ong cho kiến bu vào, khiến Khang Mẫn chịu cảnh sống không bằng chết. Và cứ thế, A Tử tiếp tục trên con đường tội lỗi, khiến bất kỳ ai đọc về nàng cũng phải rùng mình. Thở dài, nhưng đến cuối cùng, độc giả không chỉ ghét bỏ nàng mà còn thấy thương cảm cho số phận bi đát của cô gái này. Trong cuộc đời ngắn ngủi của mình, A Tử chẳng làm được điều gì tốt đẹp. Nhưng bi kịch thực sự của nàng chỉ bắt đầu khi nàng yêu Kiều Phong. Sau cái chết của A Châu, nàng đã được gửi gắm cho Kiều Phong, người anh hùng mà nàng càng ở gần càng say mê. Nhưng đau lòng thay, trong trái tim Kiều Phong chỉ có duy nhất một mình A Châu. Sự lạnh nhạt của chàng chỉ làm cho A Tử thêm bộc phát tính trẻ con, khiến nàng càng trở nên độc ác và bướng bỉnh. Có lẽ, nhiều khi những trò tai quái của nàng chỉ là để gây chú ý với Kiều Phong. Nhưng trách ai bây giờ? Nếu có thể trách, thì trách Kiều Phong, một người dù mạnh mẽ đến đâu, trong việc chăm sóc A Tử lại vô cùng thờ ơ. Thay vì cảm hóa nàng, nhiều khi chàng chỉ làm lơ hoặc thậm chí chiều chuộng nàng theo di nguyện của A Châu. Chàng cứu A Tử khỏi sự hành hạ của Trúc Tinh Tử và các sư huynh đệ tinh tú, nhưng không ngăn cản nàng tiếp tục làm điều ác, khiến A Tử ngày càng trở nên kiêu ngạo, tai quái. Và rồi, sự ngã trái của tình yêu A Tử dành cho Kiều Phong đạt đến đỉnh điểm khi nàng dùng độc châm ám toán để chàng phải sống cuộc đời tàn phế, chỉ để nàng có thể chăm sóc chàng mãi mãi.
Yêu đến mức điên dại, nàng hy sinh tất cả chỉ để có được tình yêu của người mình yêu. Nhưng đáng tiếc, dù có làm mọi cách, nàng vẫn không thể lay động trái tim Kiều Phong. Để rồi khi Kiều Phong tự vẫn, nàng chẳng còn lý do gì để sống nữa, quyết định ôm xác chàng và nhảy xuống vực sâu muôn trượng kết thúc cuộc đời đầy bi kịch. Nếu tình yêu của A Tử với Kiều Phong là ngang trái, thì tình yêu của Du Thản Chi dành cho A Tử lại là mù quáng đến đáng thương. Y yêu A Tử từ cái nhìn đầu tiên, dù nàng có hành hạ, nhục mạ đến mức nào, Y vẫn không bỏ cuộc. Khi A Tử dùng khuôn sắt nung đỏ chụp lên đầu Y, Du Thản Chi vẫn cam chịu, vẫn yêu nàng đến si dại. Thậm chí khi nàng bị mù, Y sẵn sàng hiến dâng đôi mắt của mình cho nàng. Dù biết rằng khi nhìn thấy lại, nàng chỉ coi Y như một kẻ xấu xí, đáng ghét. Hình ảnh Du Thản Chi tuyệt vọng gọi tên A Tử ở quan ải rồi tự vẫn theo nàng là minh chứng cho tình yêu đầy đau đớn và bi kịch. Trong câu chuyện này, không phải chỉ có một mối tình đơn phương, mà là 3 mối tình đơn phương ngang trái, đan xen giữa Kiều Phong, A Tử và Du Thản Chi. Nhưng đáng thương nhất vẫn là A Tử, người mà dù chết đi vẫn không thể có được tình yêu của người mình khao khát. A Tử, với tất cả sự độc ác, ngang ngược và mù quáng, đã tự mình dệt nên một bi kịch đời người. Nàng yêu, nhưng tình yêu ấy chẳng được đáp lại. Người mà nàng yêu thì không yêu nàng, người yêu nàng thì nàng khinh ghét. Đó chính là số phận bi thương của A Tử, một cô gái tưởng như không có trái tim, nhưng lại biết yêu đến mức dồ dại. Và rồi, trong cái kết bi thảm dưới vực sâu, A Tử vẫn chẳng thể thoát khỏi những trái ngang của cuộc đời và tình yêu. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về các nhân vật ác độc nhất trong thế giới kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn nhân vật nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.